Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu một cái app karaoke hát qua điện thoại và tai nghe mà không cần phải tốn nhiều tiền để trang bị một dàn âm thanh hoàn hảo. Và khi mình hát trên điện thoại, mình cũng sẽ không làm phiền những người xung quanh, nhất là hàng xóm. Muốn biết cái app này nó như thế nào, xin mời quý vị và các bạn cùng vào phần tải về phần mềm, đó là đối với điện thoại iPhone, chúng ta sẽ vào App Store. Sau đó gõ chữ Karaoke Việt Nam. Karaoke Việt Nam. Đây là Karaoke Việt Nam, Sing Karaoke màu xanh. Bản thân mình đã tải về rồi, cho nên bây giờ mình chỉ việc bấm vào Open thì nó sẽ dẫn đến cái app này. Đây là cái app mình đã tải về, nó màu xanh và hình cái micro Kara Việt VN. Bấm vào thì có 5 cái nút bên dưới theo thứ tự. Bên trái là Home. Nơi đây sẽ xuất hiện những bài hát của những tài khoản khác đã đưa lên đây. Ở đây mình thấy có một số gương mặt mà mình đang theo dõi họ, đang theo dõi những cái tác phẩm của họ. Nếu muốn xem nhiều hơn, bấm vào See All. Các bạn thấy rất là nhiều ở đây. Đây là những người đã và đang sử dụng cái app này. Họ đã hát, thu âm và lưu lại ở trên đây. Quý vị và các bạn muốn nghe cái tác phẩm nào của người nào thì chỉ việc bấm vào. Trong danh sách này cũng có bản thân mình. Đó là cái phần thứ nhất. Phần thứ hai là popular, tức là những người này có những bài hát hay hoặc là mới nhất được đưa lên thì được sắp xếp ở đây. Popular. Các bạn có thể bấm vào để nghe những bài hát do chính những người này trình bày. Có thể nói đây là những tác phẩm tiêu biểu hay ấn tượng nên được liệt vào đây. Xong đến tiếp theo quý vị và các bạn đến một cái hình micro chữ sing, bấm vào thì mục này để cho chúng ta thể hiện bản năng ca hát của mình. Các bạn muốn hát bài nào thì bấm vào cái hình kính lúp để tìm kiếm, sau đó gõ tên bài hát vào. Hoặc là nó có thể hiển thị ra một số bài hát gợi ý. Nếu các bạn không thích thì có thể xem những bài hát được liệt kê ở đây. Rất là nhiều. Áo mới Cà Mau, Ngắm hoa lệ rơi, Một đêm say, vân vân. Giả sử như bây giờ mình muốn hát một bài bất kỳ nào đó thì chúng ta chỉ việc bấm vào tên bài hát như là Chờ Người, bấm vào bài Chờ Người. Thì ở đây đã có 4 người hát bài này. Bây giờ đến phiên bạn muốn hát thì bấm vào chữ Sing. Và trên giao diện sẽ thể hiện bài hát ở trên cùng, ở chính giữa của màn hình điện thoại là cái gợi ý. Đó là bạn sử dụng tai nghe và có sẵn mic ở trên cái tai nghe rồi. Và nếu để hát hay hơn thì bạn nên vào trong một cái phòng riêng và muốn cho tránh được những cái âm thanh, cái tạp âm đó thì chúng ta lấy giấy bao bọc lại cái micro thì sẽ tạo ra được cái hiệu ứng âm thanh rất là hay. Sau đó quý vị các bạn có thể bấm vào nút Start màu đỏ ở chính giữa để bắt đầu thu âm giọng hát của mình.
Hiện tại thì tôi chưa ghi âm mà tôi chỉ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cái app này, cho nên tôi tạm dừng lại. Khi tạm dừng như vậy, bấm vào cái nút đỏ ở trên màn hình thì nó sẽ hiện lên một màn hình nhỏ, đó là continue, tức là tiếp tục thu âm bài hát, hay là say early, có nghĩa là tạm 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 ngưng lại và thâu lại, lưu lại. Và cuối cùng là cancel, có nghĩa là bỏ qua bài hát này. Tôi sẽ bấm vào bỏ qua, cancel. Và nó lại hỏi là một lần nữa, bạn có muốn bỏ đi không? Thì là tiếp tục bấm chữ delete. Như vậy là xong bài hát. Bây giờ trở lại màn hình chính. Thì đến cái mục tiếp theo, đó là hình cái chuông. Chắc chắn là cái chuông này để khi các bạn comment, các bạn bình luận ai đó thì sẽ được phản hồi, hoặc là mình có những cái tương tác với những người khác thì nó sẽ lưu lại đây và nó hiện lên giống như là những dòng tin nhắn. Và cuối cùng đó là cái hình cái người, tức là tên của tài khoản, đó là của bạn đó. Khi bạn tải về thì bạn muốn tạo cho mình một cái kênh riêng, một cái tài khoản riêng, thì bạn nên lưu ý là phải khai báo những gì nó hỏi, cũng không có gì khó khăn lắm. Sau đó bạn mặc sức tha hồ hát như mình đây, khi mình hát và đã để lại lưu lại một số tác phẩm như thế này. Nếu có một ngày nào đó em xa anh, một ngày nào đó anh nhớ có một lần mình nói tỏ yêu nhau, có vần chân làm chứng bầu trời
nhiều sao sáng đêm nay, nhiều như những gì mình muốn có. Một lần đã trọn vẹn ái ân với anh, em mãi là người tình trăm năm. Nếu có một lần, một ngày nào đó em san ngang, một ngày nào đó anh xin chúc em được nhiều hạnh phúc, cho em luôn luôn được gì em muốn. Bầu trời nhiều sao sáng đêm nay, nhiều như những gì mình đã có. Một lần đã trọn vẹn thiên gian với anh, em mãi là người tình trăm năm. Nhưng vòng tay yêu dấu đã xa rồi, như con tàu ra khơi. Đến một ngày nào đó em sẽ biết rằng anh yêu em nhiều bao nhiêu. Bầu trời nhiều sao sáng đêm nay, nhiều như những gì mình đã có. Một lần đã trọn vẹn thiên dân với anh, em mãi là người tình trăm năm.